Chào bạn, trong tuần trước mình có sử dụng hai khái niệm đó là liên minh và đẳng cấp để phân tích cuộc cạnh tranh giữa Llama và Butter và cuộc cạnh tranh giữa nước Mỹ và Trung Quốc. Không chắc các bạn nghĩ sao? Dù sao trong video hôm nay mình sẽ tiếp tục sử dụng hai khái niệm này để phân tích lịch sử Việt Nam để giải đáp một câu hỏi của một khán giả, đó là tại sao quý tộc Việt Nam luôn luôn đánh nhau và không đoàn kết. Mình muốn nói rõ một điều trước, nội dung của video hôm nay có nhiều phần là dựa trên suy đoán cá nhân mình, nhưng mà mình sẽ đưa ra căn cứ suy đoán của mình sẽ không suy đoán một cái vô căn cứ. Các bạn có thể tự suy nghĩ xem có hợp lý hay không. Tuy nhiên, có lẽ có một số nội dung tiếp theo là trái ngược với nhận thức của nhiều người. Nếu có ai có cảm thấy bị xúc phạm tình cảm, mình chỉ có thể xin thông cảm và bỏ qua. Cảm ơn. Các bạn có biết cuốn sách này không? Cuốn sách này có tên là Khai Nguyên Rồng Tiên, tác giả là Nguyễn Minh Tiến. Nhờ một khán giả phúc ý, mình đặc biệt đi mua cuốn sách này và tác giả Nguyễn Minh Tiến có đưa ra một kết luận rất thú vị, đó là thực ra nhà Lê là xuất thân từ bộ lạc người Tài ở Thanh Hóa, và câu chuyện của công rồng cháu tiên thực ra là bắt nguồn từ mô típ thần thoại của người Tài, tức là mẹ là thần rắn trong nước, bố là thần chim trên núi, hai thần linh kết hợp nhau và sinh ra trăm trứng. Sau khi trải qua việc cải tạo của nho sĩ Việt Nam, mô típ thần thoại đó biến thành mẹ là Âu Cơ trên núi, bố là Lạc Long Quân trong nước, hai người kết hợp nhau và sinh ra trăm trứng. Mô típ như vậy rất phù hợp với địa hình của Đông Nam Á. Trong video hồi trước mình cũng đã có nói rằng Đông Nam Á có hai khu vực Nusanthao và Zomia. Zomia là khu vực miền núi từ phương Nam Trung Quốc hướng Nam đến bán đảo Trung Dương. Nusanthao là từ phía Nam của Trường Giang đến toàn khu vực gần biển của Đông Nam Á. Việt Nam là một đất nước có kết hợp miền núi và miền gần biển. Sở dĩ tác giả Nguyễn Minh Tiến nói rằng nhà Lê là xuất thân từ bộ lạc người Tài, căn cứ chủ yếu là vì hoàng đế khai quốc của nhà Lê, tức là Lê Lợi, từng có làm phụ tàu. Phụ tàu là một công chức dành cho những thủ lĩnh bộ lạc của người Tài tạm nhiệm. Có lẽ đối với một số người sẽ cảm thấy rất ngạc nhiên, nhưng mà mình thực sự cảm thấy bình thường, tại vì xuất thân của Lê Lợi là tương tự với gia tổ của nhà Tây Sơn. Nhà Tây Sơn là bắt nguồn từ một gia tổ vì buôn trầu cho nên phát đạt ở huyện Tây Sơn. Trầu của anh em Tây Sơn là từ đâu đến? Là những bộ lạc Ba Na trồng trọt ở An Khê, và sau khi anh em Tây Sơn nổi dậy, trong quân đội của họ cũng có bộ lạc Ba Na. Thế trầu của anh em Tây Sơn là buôn bán đi đâu? Chúng ta không biết, nhưng có khả năng cao là thông qua công đường trên biển, tại vì nhà Tây Sơn có tuyển dụng nhiều người Hoa cấp biển để xây dựng bộ đội hải quân, cho nên chúng ta có thể suy đoán trước khi anh em Tây Sơn nổi dậy, họ đã có từng dùng những người Hoa cấp biển để buôn trầu rồi. Anh em Tây Sơn có từ bộ lạc Ba Na đi theo và có bán trầu qua biển. Bối cảnh như vậy là giống với Lê Lợi, tại vì Lê Lợi cũng là một phù học ở Thanh Hóa. Không biết Lê Lợi có trồng cho cái gì, nhưng có thể suy đoán ông ấy cũng là từng dùng bộ lạc người Tài hay người Mừng trồng trọt một sản phẩm nào đó trên núi, sau đó buôn bán qua cung đường trên biển, cho nên mới có thể trở thành phú học. Dân tộc vốn có của Lê Lợi là gì? Trong phân tích của mình, đó là một điều không quan trọng lắm. Điều quan trọng là Lê Lợi có thể làm bộ lạc trên núi phụ tùng mình, có thể là bộ lạc người Tài hay người Mừng. Sở dĩ họ phụ tùng Lê Lợi là vì Lê Lợi có thể buôn bán sản phẩm mà họ trồng trọt trên núi. Dù bản thân Lê Lợi có hải quân hay không, Lê Lợi chắc là nắm bắt được một kênh thương mại trên biển. Anh em Tây Sơn cũng vậy, họ chắc là vì nắm bắt được một kênh thương mại trên biển, cho nên có thể buôn bán sản phẩm mà bộ lạc Ba Na trồng trọt trên núi, cho nên có thể làm bộ lạc Ba Na đi theo họ. Trong phân tích của mình, bối cảnh như vậy có thể được gọi là một hào tộc, tức là họ là dựa trên tâm lý trao đổi cho nên kết hợp nhau, và lợi ích chung của họ là thương mại trên biển, cho nên nếu muốn nói chuẩn hơn, họ có thể được gọi là hào tộc thương mại trên biển. Và chúng ta có thể phát hiện rằng cốt lõi của tập đoàn chính trị trong đa số triều đại Việt Nam, họ đều là hào tộc thương mại trên biển. Theo chính sử Việt Nam bắt nguồn từ nhà nước Văn Lăng, nhưng sau đó nhà nước này bị nhà Đông Hán tiêu diệt. Từ khi đó Việt Nam bắt đầu thời đại Bắc thuộc vào nhà Đông Hán. Hậu duệ của nhà nước Văn Lăng khởi nghĩa họ chính là Hai Bà Trưng, họ đóng đô ở huyện Mê Linh. Theo Wikipedia tiếng Việt, nhà nước Văn Lăng là ở thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ. Tỉnh Phú Thọ là một khu vực có nhiều núi, nhưng thành phố Việt Trì là vùng đồng bằng sông, Mê Linh cũng là một vùng đồng bằng sông, cho nên chúng ta có thể suy đoán Việt Nam là bắt nguồn từ bộ lạc trên núi nhưng xuống núi sinh sống ở đồng bằng. Trong video tuần trước mình đã có nói rồi, bộ lạc không giống với hào tộc, họ là dựa trên lòng yêu thân cho nên kết hợp nhau.
Ở phương Bắc Trung Quốc, những người sinh sống trên thảo nguyên có hình thành bộ lạc du mục. Ở phương Nam Trung Quốc cũng bao gồm bán đảo Đông Dương, những người sinh sống trên núi cũng có hình thành bộ lạc trên núi.